sốt ngọt khó thở đó là ép không rồi. Khó thở, cái vụ mà thở dứt là cái vụ khó thở. Nóng sốt ra, thở dứt là khó thở là tới nặng rồi đó. Nó ép không rồi đó. Khó thở rồi tới rồi đó. Còn nó mà nó gặp, nó nghe bất kỳ bên kia mà hót là nó hót rồi, nó đè. Bởi vì tôi cả nhà tôi không có để nó ở đây nữa, biết được tay nè. Nó con này hót là nó đè. Hơn cả nó chịu mà. Con lửa tụi nó hót dữ lắm đó, mà có nó về nữa mẹ nó không hót luôn. Nó không ra nhảy vô họng hoài á. Họng hoài. Con nó ra ngoài đồng nai nó đi là nguyên bầy mà con Nó bậy mà. nó la dữ lắm, bầy nó la biết có bay luôn á. Nó bậy luôn. Bầy nó la phải chịu không nổi luôn.